Sau khi đến với Hồ Truồi thì quý vị đổ xe, sau đó tản bộ một đoạn đường rừng. Đoạn này là chỉ có đi bộ, mặc dù con đường khá là lớn, khá là vững chãi nhưng mà không được lái xe vào, cho nên chúng ta đi bộ khoảng 10 phút đến với bến thuyền. Từ đó chúng ta thuê thuyền đi qua tham quan thiền viện Trúc Lâm, Bạch Mã. Dạ, đi bộ mới thoải mái chứ, gọi là du lịch phải. Bạn vẽ để cho họ có thuyền đấy. Dạ. Địa danh này là nằm trong vườn quốc gia Bạch Mã rồi đây. Cái này là hàng quốc gia Bạch Mã. Dạ. Hình như rừng, thấy rừng đẹp. Có nghe tiếng chim đấy. Có cái rừng cũng cấm tuyệt đối đó. Dạ. Tất cả các cái loài động vật và là chim rừng đó không có ai có thả được hết đó. Dạ, đây bảo tồn rồi mà. Bảo tồn là khu di tích đó nè. Dạ dạ. Có con chó trên tua đi anh là nhất con chó đây nha lắm đúng không? Lúng vàng rồi. Giống chó nhà mình hả? Dạ. Ý chăng luôn. Ôi cha đợt nữa. Gặp tụi em gặp ngay nữa tụi em. Cái Trúc Lâm này là hẳn về của vườn quốc gia Bạch Mã. Dạ. Đúng rồi. Gặp ngay nữa em Em là cấm lâu rồi, cấm tuyệt đối luôn á. bởi vì khai thác gỗ và là cái dạ. săn thú chim rừng. Dạ đúng rồi. Rồi thú rừng không cấm tuyệt đối, không có một ai được là mang một cái sạc những cái con thú con gì về đó. Dạ. Như vậy mới gọi là vườn quốc gia chứ. Thuộc tài sản quốc gia rồi chú ạ. Tài sản đó con. Dạ. Cũng có thể. Anh làm cái gì thì làm cho ở còn cái vườn quốc gia còn cấm tuyệt đối không có thể là săn bắt bất hợp pháp được. Không khai thác gì được hết. Không. Hèn gì nhìn cây nó đẹp rầm này, rừng. Có thể Rừng rất là đẹp. cái nguyên của hàng rừng nguyên thủy của hàng đó con. Dạ dạ, đẹp, rất là đẹp. Chưa có một ai là khai thác một cái cây gì cả. Bên đây là nhà chở thuyền và nhà đón khách. Hiện nay chúng tôi thấy đang có một số ghế đang chuẩn bị sẵn để đón khách. Khách sẽ vào ngồi đây chờ đến lượt đi thuyền. Dạ, đời thôi. Đây là lối tam cấp đi xuống bến thuyền. Có nghĩa là vì ngày mấy bữa kia là không có khách, có thấy chưa? Dạ. Họ về kia đó, Ồ, quá đẹp. Nói trong chùa có đồ cổ hả? Giống như ba cái mà giống như mà đồ cổ trước, đây là đồ cổ chùa. Dạ dạ. Trước đó. Dạ. Trong chùa. Bây giờ đi chùa đây là những cái như cả hiện cũng đẹp lắm. Ồ, phong cảnh tuyệt vời luôn. Wow. Bức tường Phật. Lấy lên chùa này cả như thử đẹp mà nó về của xưa lại đẹp lắm. Đi tham quan đi một vòng chủ yếu hồi sáng mà khám phá được cái đầm nó cũng là thành công rồi. Rồi gọi là còn cái đó là được rồi. Đi trong này như vậy là đúng rồi. Chuyện Thôi câu chuyện để nói. Thôi cầu đấy. Câu này bật ngang được, ai đi qua chùa này có tượng Phật nữa đấy. Để trong đi từ khôi đỏ mình lấy một cái đường mình lên một cái đường. Wow, đây chính là một cái mặt hồ phẳng lặng, rất là nên thơ, rất là hữu tình. Chúng ta đang đến với Hồ Truồi và hãy tìm hiểu xem ở phía bên kia là gì. Bên kia chính là một cái bán đảo trên Hồ Truồi thuộc vườn quốc gia Bạch Mã. Và khi chúng ta thấy những cái ngôi đền ở bên kia, đó chính là thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã quý vị. Rất là đẹp. Mặt nước Hồ Truồi rất là trong xanh và phẳng lặng.
xã Cảnh Yên Bình, ngay vườn quốc gia Bạch Mã quý vị. Rồi chứ có nhiều hồ lần bên này. Chính Lạnh luôn. là cảnh đẹp Chứ thế là có Như nhiều thôi, hồ là tổng lần. như em. tuyệt vời của Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã. Lặng là mấy Tầm ba giờ Còn là lần nó rồi. nó chịu đâu. Đó là tàu nã đó, Nó tàu sống đó. năng lượng đó. Hồi giờ mới thấy nó đâm rầm, đâm băng phẳng. Săn cổ nó biến thành sóc. Nhiều vậy. Đó mà quá được. Lại chúng ta mình về đi tham quan vòng đi. Thăm viện tí về. Thôi đây là cũng được. Ok. Gì kêu họ. Xin thưa quý vị, hiện nay chúng tôi vẫn đang đợi ở bến thuyền của Hồ Trùi để đi tham quan Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã. Nhưng mà chúng tôi đã được thông báo rằng hiện nay thì bởi ảnh hưởng của dịch Covid-19, virus corona, cho nên là vì thầy trụ trì bên Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã đã thông tin là hiện tại không chấp nhận du khách tham quan, tạm thời không chấp nhận tham quan ở Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã quý vị nghe. Cho nên là đoàn của chúng tôi cũng không thể tiếp cận lên bán đảo của Thiền viện Trúc Lâm được, mà chỉ dừng lại ở bến thuyền, và chúng tôi gửi đến cho quý vị một số hình ảnh đẹp xung quanh bến thuyền và cái bán đảo Thiền viện Trúc Lâm Bạch Mã bên kia. Quý vị cùng chiêm ngưỡng chúng tôi như vậy, và chúng tôi hẹn một dịp khác chúng tôi sẽ tiếp cận lên bán đảo và quay nhiều clip đẹp để gửi đến quý vị sau. Xin chân thành cáo lỗi và cảm ơn quý vị.